Hello anh em, đến với video thứ tư mình xin giới thiệu cho anh em tới với căn nhà hơn 200 triệu thôi, gồm có 2 phòng ngủ và một nhà tắm và một nhà vệ sinh đấy, và cộng thêm một cái không gian chờ nữa để cho anh em làm việc rất là hay. Đây mình sẽ không làm mất thời gian của anh em nữa, nên mình sẽ dẫn anh em tới tham quan phòng ngủ đầu tiên. Đấy, đây là phòng ngủ đầu tiên của mình xin lỗi anh em nhé, đây là cái phòng gọi là tạm thời, mình chưa có bày bố gì cả, mấy ngày hôm nay mưa gió, thế nên là tạm thời mình quần áo nó hơi bị nhằn nhịt tí, tại vì mưa mình không muốn để ngoài. Đấy, cái phòng ngủ của mình đây, mình cũng bên trên thì hiện tại giờ là nó cũng đang có một cái tôn ánh sáng để lấy ánh sáng, khi ánh sáng nó phản qua trần thì trần nó sẽ sáng lên, đấy, làm cho không gian nó sẽ không còn bị tối u ám nữa. Đấy, quan trọng nhất này là trên mỗi một cái phòng ấy mình đã để mất phích để đóng điện ở đây này, khi các bạn mất điện hoặc là các bạn hỏng điều hòa hoặc là các bạn cần dùng đến điện thì các bạn sẽ có điện ngay nhá. Tất cả mọi góc nhà mình đều trang bị hết đầy đủ luôn. Đấy, tất cả mọi góc nhà mình đều trang bị đầy đủ luôn. Cửa thì mình cũng làm loại rất là tốt đấy, cứng cáp các kiểu này. Đấy, cũng không phải là hàng gọi là quá tồi đấy nhá, làm hàng đẹp luôn đấy, chắc. Đấy, bên trong thì mình đã dán hai cái lớp gọi là để chống nhìn xuyên ra và nhìn trộm vào đấy, kiểu như thế đấy. Đấy, xin giới thiệu tiếp cho anh em này là anh em để ý này, tức là mỗi một cái phòng nhà mình, thế là mình đều để một cái con công tắc gọi là tự ngắt ở đây, phòng trừ cái trường hợp nếu chẳng hạn như là cháy cái bóng điện này đấy, hoặc là nó bị chập cháy ở đâu phát là ta chỉ cần sập áp một phát thôi là cái buồng này nó mất điện luôn. Đấy, nó hay ở chỗ đấy là cái buồng này nó sẽ mất điện luôn, thế là anh em tha hồ anh em có thể sửa chữa. Vào cái phòng này cũng có dây chờ điều hòa sẵn sàng các thứ rồi này. Đấy, trên đây này mọi cái rất là đầy đủ luôn, không thiếu một cái gì luôn. Đấy rồi nhá, thì qua video này thì mình cũng xin giới thiệu và kết thúc ở cái phòng ngủ này, để đến video sau mình sẽ xin giới thiệu cho anh em đến một cái phòng ngủ tiếp theo và còn nhà tắm và nhà vệ sinh nữa. Mọi người cố gắng theo dõi và đăng ký mình nhé. Rồi xin cảm ơn mọi người rất là nhiều.